Để cùng Bộ Kinh Vân hợp sức đánh ra sát chiêu phá bất diệt kim thân, Vô Danh sử ra Vạn Kiếm Quy Tông khiến vô số kiếm loạn vũ, cảnh tượng thật kinh người. Vạn Kiếm Quy Tông là cảnh giới tối cao của kiếm thuật, vạn kiếm quy về Vô Danh như thấy minh vương. Mới thấy chiêu này Tuyệt Vô Thần cũng không khỏi giật mình. Chính ngay lúc y phân tâm Bộ Kinh Vân đã phát động tấn công. Chiêu sử ra là bi thống mạc danh. Kiếm như tấm lưới đan sen ập tới, Tuyệt Vô Thần tập trung tinh thần vung quyền đón. Đường quyền bất chợt bị lưới kiếm chặn đứng. Lưới kiếm từ 8 hướng ập tới kẹp chặt hai cánh tay to khỏe của Tuyệt Vô Thần. Hảo kiếm pháp, tiến bộ hơn lần trước. Hai tay bị áp chế nhưng Tuyệt Vô Thần không hề hoang mang, y dậm mạnh một chân xuống đất. Kinh lực quá mạnh bức lui Bộ Kinh Vân. Giải quyết ngươi trước. Mãnh quyền ập tới Bộ Kinh Vân lập tức né tránh, thuận thế chém ngang lưng Tuyệt Vô Thần. Tiếp đó Bộ Kinh Vân bồi thêm 3 kiếm vào 3 huyệt đạo sau lưng Tuyệt Vô Thần làm y trở tay không kịp. Hừ. Nhưng Tuyệt Vô Thần quả nhiên kiên cố như thành trì, vận kình lực đẩy Kinh Vân ra xa. Đồng thời lúc này Vô Danh từ trên không đã tập hợp hơn ngàn thanh kiếm trông giống như phượng hoàng tái sinh vẫy cánh bay ra từ trong lửa. Điều đó làm ai nấy đều há hốc mồm quên cả việc tấn công Tuyệt Vô Thần. Vô Danh từ khi hút hết nội lực của cung bổn mãnh và đại nhật tử khí của chúng ta công lực đã hồi phục không ít. Lần này Vạn Kiếm Quy Tông sử ra uy lực tăng gấp nhiều lần, thần thoại võ lâm quả nhiên không tầm thường. Sức lực có hạn, chắc cầm cự không lâu, phải đánh ra đòn cuối cùng thôi. Kiếm tùy theo thế người mà đổ về phía Tuyệt Vô Thần. Kiếm chốt xuống chỗ Tuyệt Vô Thần như mưa, đất đá bay mù mịt. Đúng là lợi hại, không hổ danh là tuyệt thế võ học. Nhưng ta không tin không phá được. Vạn Kiếm Quy Tông thế kiếm càng lúc càng mãnh. Mạnh như Bộ Kinh Vân cũng phải nép sang một bên. Vô Danh hôm nay lão phu sẽ dùng bất diệt kim thân để phân cao thấp với ngươi. Tuyệt Vô Thần nói rồi vận bất diệt kim thân lên đỉnh tầng công lực, đất đá xung quanh bị chấn văng tứ tung. Năm đó ở trận chiến trường thành vì e ngại kiếm nghệ của Vô Danh nên Tuyệt Vô Thần đã trở về khổ luyện bất diệt kim thân. Hôm nay đúng lúc có thể dùng nó để nghênh chiến với Vô Danh nên kiên quyết ngẩng đầu không né tránh. Khi kiếm chạm vào người Tuyệt Vô Thần một loạt tiếng kim khí va chạm vang lên chấn lực khiến Vô Danh cảm thấy nội tạng muốn đảo lộn. Hai luồng sức mạnh cây thế đối đầu nhau, khí kình như sóng trào dạt ra tứ phía khiến hết thảy người có mặt đều cảm thấy nghẹt thở. Đám khí nhẫn trên thành nhìn thấy cũng thất kinh. Một chiêu đủ để chu thiên diệt địa của Vô Danh mà Tuyệt Vô Thần dùng mình trần đỡ lấy khiến họ không dám tin. Tuyệt Vô Thần ông đánh giá quá thấp Vô Danh rồi. Chợt nhìn lại thấy người Tuyệt Vô Thần găm đầy kiếm sắt, trông như con nhím, nếu kim thân có chỗ nhược thì đòn tấn công lúc nãy Tuyệt Vô Thần chết chắc. Còn Bộ Kinh Vân đứng ngoài vẫn nắm chặt tuyệt thế hảo kiếm chưa dám manh động. Bỗng đầu Tuyệt Vô Thần hét lên một tiếng, vô số tiếng kiếm gãy vang lên không ngớt, tất cả kiếm găm vào đã gãy nát. Chỉ có thể miêu tả về Tuyệt Vô Thần là hùng mãnh, cuồng liệt và bá đạo. Kiếm không phải gãy mà là nát vụn. Vụn kiếm văng khắp nơi, ai không tránh kịp chết ngay tại chỗ. Một thức Vạn Kiếm Quy Tông không những không đả thương được Tuyệt Vô Thần mà ngược lại còn làm bị thương vô số người xung quanh. Vạn Kiếm Quy Tông không hạ được Tuyệt Vô Thần nhưng Bộ Kinh Vân không tỏ ra ngạc nhiên. Bởi vì trước khi quyết chiến Vô Danh và anh ta đã sớm có dự liệu, đây chỉ là một bước đệm. Mục đích là dùng kiếm nát để tìm ra chỗ nhược của Tuyệt Vô Thần. Trong vô số thanh kiếm chỉ có thanh này gãy đôi. Bộ Kinh Vân biết được vị trí thanh kiếm này cắm vào. Dưới sườn đó chính là chỗ nhược nhất của Tuyệt Vô Thần. Đã đến lúc tấn công. Bộ Kinh Vân chẳng màng đến những vết thương do mảnh kiếm gãy gây ra, chỉ lo lao bổ tới Tuyệt Vô Thần. Vừa rồi mới dốc toàn lực đấu với Vô Danh, Tuyệt Vô Thần chưa kịp hồi khí đột nhiên trước mặt cơ sâu bóng đen vội ra quyền. Nhưng đó chỉ là hư chiêu, chỗ mà Bộ Kinh Vân nhắm tới làm Tuyệt Vô Thần kinh hãi ra mặt. Bị trúng kiếm khuôn mặt của kẻ không sợ bất cứ thứ gì đã lộ vẻ kinh hãi. Vô Danh ở ngoài không bỏ lỡ cơ hội lập tức vận kình tấn công một lần nữa. Những mảnh vụn kiếm xung quanh tụ lại thành một thanh kiếm khổng lồ. Kinh Vân mau lui ra.
Quá muộn rồi. Hảo tiểu tử có thể tìm ra chỗ nhược của lão phu nhưng ngươi không dễ phá đâu. Bộ Kinh Vân không muốn bỏ kiếm rút lui liền đưa cánh tay Kỳ Lân lên đỡ. Tuyệt Vô Thần tập trung toàn lực vào dưới sườn để đối phó Bộ Kinh Vân sau lưng sơ hở bị tấn công nên khí kình hộ thân nhất thời sinh loạn. Thấy Bộ Kinh Vân bị khống chế, Vô Danh kinh hãi lập tức chĩa kiếm tấn công xuống. Trong lúc loạn đả, Bộ Kinh Vân hai tay giữ chặt kiếm. Một tiếng thét lớn vang lên, tuyệt thế hảo kiếm như mũi khoan đâm xoáy vào mạn sườn của Tuyệt Vô Thần. Một lần nữa bất diệt kim thân lại bị Bộ Kinh Vân xuyên thủng. Kim thân không còn bất diệt nữa, Tuyệt Vô Thần ngươi chết chắc rồi. Máu từ người Tuyệt Vô Thần bắn ra như suối nhưng y bỏ mặc đau đớn càng trở nên điên cuồng hơn, một tiếng hét thật to, thân hình Tuyệt Vô Thần bay vút lên cao. Phía dưới mặt đất là một cơn địa chấn hỗn loạn. Cuối cùng Tuyệt Vô Thần cũng bị thương, các cao thủ Trung Nguyên mừng rỡ ra mặt. Ngược lại môn hạ của Tuyệt Vô Thần kinh hãi. Thì ra điểm yếu nằm ở phía dưới mạn sườn. Thảo nào nhiều năm qua cha luyện bát quyền để bảo vệ nó. Trước giờ ca nghi ngại Vô Danh và Phong Vân, nhiều lần tìm mọi cách để diệt chúng nhưng vẫn bại dưới tay chúng sao? Sao lại thế này? Bất diệt kim thân không phải đã bị phá rồi sao? Sao, hắn vẫn còn sức chiến đấu? Đừng tưởng phá được bất diệt kim thân là có thể hạ lão phu, các ngươi nhầm to rồi. Như thế ngược lại sẽ làm công lực của ta tăng gấp bội, hôm nay lão phu cho các ngươi chết một cách thảm thiết. Trong chớp mắt Tuyệt Vô Thần đã ở đằng sau hai người, tốc độ cực nhanh. Thấy vậy hai người nhất loạt tấn công. Nhưng chưa kịp tấn công đã bị khắc chế. Đồng thời Tuyệt Vô Thần chạy lui nhanh về sau. Hai người bất ngờ bị mất trọng tâm, bị nhấc khỏi chỗ đứng bổ nhào tới trước. Trong lúc đó Tuyệt Vô Thần liền tung quyền ra. Hai người đang lúc mất thăng bằng không thể né. Tuyệt Vô Thần trước giờ đi đứng nặng nề, tại sao sau khi kim thân hộ thể bị phá thì thân thủ lại uyển chuyển lạ kỳ. Để ta nói cho các ngươi biết. Nội lực của ta đã bị phá, ta chẳng cần phòng thủ chỉ tấn công mà thôi. Tuyệt Vô Thần nói rồi đánh ra chiêu mạnh nhất của quyền, không cần để ý xung quanh. Đám quỷ hổ thấy vậy lập tức lao lên. Nhưng sát tuyệt là thức lợi hại nhất trong sát quyền, chưa tới được gần đã trúng chiêu. Vô Danh vừa chống đỡ vừa vận quyết thứ hai của Vạn Kiếm Quy Tông chế ngự bớt bá khí của quyền kình. Nhưng đối diện với quyền thế cương mãnh như vậy, Bộ Kinh Vân chỉ biết chịu đòn. Quyền chúng không nặng lắm nhưng nhiều lần chỉ cần chúng thêm vài quyền nữa thì tính mạng khó giữ. Tứ chi vô thức tuyệt thế hảo kiếm vụt tay văng ra xa. Nhưng ngay lúc kiếm còn chưa kịp rớt xuống thì kỳ biến xảy ra. Một bàn tay ngự kiếm, hướng tới Tuyệt Vô Thần, không thể có đủ nhận thức để phản kháng. Tuyệt Vô Thần đã trúng kiếm. Kẻ nào? Câu hỏi chưa dứt, người lạ mặt đã nhảy lên đỉnh đầu Tuyệt Vô Thần thần công. Cực nhanh như vậy, ngoài quỷ hổ còn có Nhiếp Phong. Chiêu kình như lôi giáng, chưa thấy được đối thủ thì Tuyệt Vô Thần chưa dám tấn công. Không có kim thân hộ thể, chiến lược của Tuyệt Vô Thần có thay đổi, y nhất cẩn thận nhìn thấy rõ rồi mới hành động. Là Nhiếp Phong. Phía Trung Nguyên giờ đây đã như công dương hết cỡ, Nhiếp Phong xuất hiện làm ai nấy đều lóe lên một tia hy vọng. Bộ Kinh Vân từ hôm Nhiếp Phong biến mất ở Sinh Tử Môn đã lo canh cánh trong lòng, nay thấy Nhiếp Phong tham chiến thì vui vô cùng. Nhưng chẳng ai có thể thấy trên mặt Nhiếp Phong biểu lộ thế nào, anh ta chỉ nhìn chằm chằm Tuyệt Vô Thần và lẩm bẩm tên y. Sắc mặt đầy ma khí cứ như là người khác. Tuyệt Vô Thần cũng nhận thấy sự khác lạ ở Nhiếp Phong. Không sai, trước mắt bây giờ là Nhiếp Phong đã nhập ma. Trước khi nhập ma anh ta chỉ ghi nhớ một mình Tuyệt Vô Thần, sau khi nhập ma nhiệm vụ là đánh bại Tuyệt Vô Thần. Con mắt vốn bị thương trước đó của Nhiếp Phong sau khi nhập ma đao đã có được năng lực mới. Con mắt ấy bây giờ phát ra ánh sáng dị thường, nó nhìn thấy những thứ mà mắt thường không nhìn thấy. Trong con mắt ấy Nhiếp Phong thấy rõ được cặp song quyền đỏ như máu của Tuyệt Vô Thần. Anh ta có thể khẳng định đây là vũ khí hiểm ác nhất của đối thủ. Đồng thời Nhiếp Phong cũng thấy được một lớp khí phát ra từ Tuyệt Vô Thần. Cả chỗ mạnh yếu hư thực của lớp khí này y đều thấy rõ. Tuyệt Vô Thần lại tấn công. Sát tuyệt với 5 thành công lực tung ra để thăm dò thực lực Nhiếp Phong.
Quyền ảnh ập tới như mưa nhưng Nhiếp Phong vẫn bình tĩnh bởi vì đã nhìn thấu chiêu thức. Trước mặt là vô số quyền ảnh nhưng Nhiếp Phong đã nhìn ra được sơ hở. Sát chiêu đã ập tới gần, Nhiếp Phong chợt bỏ kiếm. Như chớp giật Nhiếp Phong đánh ngay vào chỗ hở của Tuyệt Vô Thần chế ngự ngay sát tuyệt. Bất cứ chiêu nào trên thế gian đều có chỗ hở, Tuyệt Vô Thần cũng không là ngoại lệ. Nhưng Tuyệt Vô Thần vẫn còn hậu trước Nhiếp Phong đã bị trúng quyền. Hãy dùng đao này đối phó hắn. Đao long tụ ném ra chính là tuyết ẩm do Bộ Kinh Vân nhờ anh ta giữ hộ. Ở sinh tử môn Nhiếp Phong bỏ đao mà đi, Bộ Kinh Vân vẫn giữ đao bên mình để mong có ngày đao về tay chủ. Nhìn thấy tuyết ẩm đao bỗng dưng Nhiếp Phong cảm thấy trong lòng dậy nên một cảm giác không sao có thể tả được. Nhiếp Phong tức thì phi thân chộp lấy đao rồi không chần chừ sử ra ngay sát chiêu kinh thiên chính là ma đao. Hai kẻ hậu bối mới gặp mấy ngày trước hôm nay thoát thai chuyển cốt năng lực bạo tăng khiến Tuyệt Vô Thần rất kinh ngạc. Luồng hàn khí từ trên đầu bổ xuống, Tuyệt Vô Thần không chần chừ tung ngay quyền lên trời, đó là thức thứ nhất sát tâm trong bá quyền. Quyền kình va vơi hàn khí của ma đao tạo ra vô số mảnh băng văng tung tóe. Sau cú va chạm đao thế của Nhiếp Phong loạng choạng, chấn lực đẩy Nhiếp Phong bắn ra xa. Tiểu tử tiến bộ thật. Võ công Nhiếp Phong hoàn toàn trái ngược với Vô Danh, lúc này Tuyệt Vô Thần bị bức lui phải vận công trục xuất hàn khí. Nhiếp Phong quả đã thay đổi. Tiền bối, Bộ Kinh Vân quay sang thì thấy Vô Danh đang điều tức trị thương. Lần này Tuyệt Vô Thần gay gâu rồi. Võ công của Nhiếp Phong có sự đột phá kinh người, kịch hay còn ở phía sau. Nhiếp Phong bất chợt ném tuyết ẩm ra. Chiêu thức thật kỳ lạ, đao đi trước người lao theo sau. Người nghĩ sẽ làm khó ta à? Đao pháp tà môn. Nhiếp Phong dùng chân ngự đao xoay gấp chém vào Tuyệt Vô Thần khiến y tức tốc gập người né tránh. Y chưa kịp định thần thì lưỡi đao đã thấy ê sát yết hầu. Đây là một chiêu trong ma đao. Ma đao tung hoành. Thế tấn công liên hoàn nhanh không thể tả. Tuyệt Vô Thần không còn khả năng tránh né, chỉ còn biết đưa hai tay lên đỡ. Nhiếp Phong vốn là cao thủ dùng cước nên dùng chân ngự đao so với dùng cước còn mạnh hơn vài phần. Giáp bảo vệ cổ tay của Tuyệt Vô Thần làm sao mà chịu nổi. Tuyệt Vô Thần dùng hai tay áp đao xuống hóa giải thế công. Sau khi đỡ thế đao vừa rồi Tuyệt Vô Thần đã để lộ sơ hở, Nhiếp Phong không chần chừ tung ngay phong thần cước vào mặt Tuyệt Vô Thần. Nhưng Tuyệt Vô Thần chẳng phải kẻ yếu, đối thủ tuy bị trúng chiêu nhưng Nhiếp Phong cũng phải trả giá. Quyền này không nhẹ khiến Nhiếp Phong thổ huyết tại chỗ. Tuyệt Vô Thần cũng choáng váng thoái lui. Lúc này Vô Danh bỗng có sự thay đổi kỳ lạ. Hai mắt vừa mở ra đã toát lên chiến ý. Phạch một tiếng ông ta phát động một đòn tấn công dữ dội. Giỏi lắm, ngươi còn sức chiến đấu với ta sao? Chúa công cẩn thận, đám môn hạ của Vô Thần Tuyệt Cung lao lên hộ chủ. Vô Danh nãy giờ tranh thủ thời cơ điều tức đồng thời hấp nạp công lực của Tuyệt Vô Thần đánh ra đòn lôi đình này. Tuyệt Vô Thần lãnh chọn trọng kích. Cả hai người đều bị trúng chiêu, hai bên quyết tử chiến. Đang lúc Vô Danh và Tuyệt Vô Thần liều mạng với nhau, Nhiếp Phong như gió ập tới, ánh đao lóe lên ập xuống. Nhiếp Phong ra đao quá nhanh, Tuyệt Vô Thần không kịp trở tay. May mà đao này chỉ rách thịt chứ chưa tổn thương đến nội tạng. Đao này liên tiếp đao kia. Tuyệt Vô Thần cũng dùng mưa quyền đón đỡ. Không lẽ đao của Nhiếp Phong có thể bức lui Tuyệt Vô Thần được mãi? Tuyệt Vô Thần lui vào mé vách tường. Lúc này đao thế của Nhiếp Phong đã lên đến đỉnh điểm có thể sử ra thức mạnh nhất của ma đao. Ma cực đồ tình. Chỉ là một đường chém thẳng nhưng sức mạnh của nó là cực hạn. Tuyệt Vô Thần đang bị thương nên không dại gì đỡ lấy đao này. Nhưng ông ta vẫn còn một chiếc cuối. Khí nhẫn mau ra đây. Cả đám khí nhẫn vô cùng phấn chấn. Một tiếng nổ ầm vang, 10 khí nhẫn phá nóc bay ra thề hoàn thành lời hứa năm xưa. Người muốn giết ta thì phải vượt qua cửa ải khí nhẫn này. Đám khí nhẫn khổ luyện hơn 10 năm chỉ vì một chiêu, hôm nay chiêu này xuất ra ắt phải dốc toàn lực. Một bức tường tử khí bảo vệ lấy Tuyệt Vô Thần. 10 người vội vàng đứng chồng lên nhau chắn trước Tuyệt Vô Thần. 10 người dồn nội lực vào một người đỡ lấy đao của Nhiếp Phong.
Một tiếng nổ long trời vang lên, tuy ma đao bị chặn lại nhưng hàn khí vẫn xuyên thẳng qua từng người. Người cuối cùng chịu áp lực nặng nhất, ma đao hàn khí xâm nhập cơ thể làm các khớp xương bị đông cứng. Đao kình ghê gớm bức cột người cao 10 trượng giờ chỉ còn 5 trượng. Sức mạnh của Nhiếp Phong tựa như vô cùng vô tận, Nhiếp Phong hét lên như mãnh thú, đao kình cuồn cuộn. Đao mãnh quá, lạnh thấu xương. Xương tôi đông cứng khó mà cầm cự lâu. Thập nhị nguyên khí lên nào. Nhiều lắm là chết chung với nó. 10 người dồn nội lực cho một người đầu, một đạo khí tím bắn ra như đại pháo, đó là cảnh giới tối cao của đại nhật tử khí. Thập nhị quy nguyên. Thập nhị quy nguyên là tinh hoa của tử khí, Nhiếp Phong bị đẩy văng ra thổ huyết. Hay lắm. Nhóm khi nhẫn chuyển bại thành thắng, đám vô thần tuyệt cung mở miệng khen hay, nhưng đao hàn tà dị lan khắp mặt đất. Sau khi va chạm Nhiếp Phong bị văng ra xa hơn 10 trượng. Vừa chạm đất đã vội lao tới trước không kịp hồi khí, nhưng chưa đạt được mục đích thì anh ta chưa dừng lại. Bỗng nhiên từ trên đầu tên khi nhẫn đứng đầu phát ra tiếng kêu răng rắc. Đầu của y bắt đầu nứt ra. Tiếp theo toàn thân y bị nứt ra. Thì ra đao hàn đã xuyên qua khắp người y khiến cả người y bị đông cứng, bây giờ mới phát hiện ra. 10 người nhiều năm đồng sinh dưới trướng Tuyệt Vô Thần không ngờ hôm nay lại là ngày cộng tử. Đao Nhiếp Phong cực kỳ tà môn, đám vô thần tuyệt cung nhìn thấy vậy chiến ý tiêu tan hết. Vô Danh thấy ma đao của Nhiếp Phong cũng phải kinh hãi. Sự đáng sợ của ma đao khiến Vô Danh lo lắng. Nhiếp Phong xuyên qua tường người thì thấy vách đá bị thủng một lỗ, Tuyệt Vô Thần đã biến mất. Sau vách đá chính là tầng hầm của Vọng Nguyệt Đình. Bốn phía là màu đen nhưng trong bóng đêm con mắt ma của Nhiếp Phong lại phát ra ánh sáng đỏ kỳ dị. Mùi người, anh ta ngửi được mùi máu tanh trên người Tuyệt Vô Thần. Nhiếp Phong lao người đuổi theo hướng Tuyệt Vô Thần bỏ trốn. Tuyệt Vô Thần sớm đã đề phòng việc đăng cơ có hiến nên đã sớm chuẩn bị đường thoát thân. Nhiếp Phong chỉ có một suy nghĩ là giết Tuyệt Vô Thần, chưa giết được chưa chịu ngưng nghỉ. Đáng tiếc vết thương của anh ta quá nặng sắp đến giới hạn. Đầu óc bỗng choáng váng, tứ chi rệu rã. Người ngã gục về phía trước vội lấy đao chống dậy. Dù ngoan cường tới đâu cuối cùng Nhiếp Phong cũng không cầm cự nổi nữa. Ngay lúc này có người đứng trước mặt Nhiếp Phong. Người này không phải Tuyệt Vô Thần, mà chính là sư huynh và cũng là tử địch của Vô Danh. Phá Quân. Dược lô là nơi thần y luyện dược mỗi ngày, không tiếp đãi một ai nhưng hôm nay là ngoại lệ. Tiểu tử này bị thương nặng nhưng thể chất rất tốt, sau khi uống cửu hoàn sinh của lão tin chắc ngủ 1 đến 2 ngày sẽ có chuyển biến tốt. Người thực ra thương thế còn nặng hơn, phải cố mà nghỉ ngơi. Thần y từng một lần ghép tay cho Bộ Kinh Vân nên trong lòng y vô cùng cảm kích. Không ngờ lần này quân Trung Nguyên lại thương vong nặng nề như vậy, bao nhiêu đan dược đều đã hết. Thần y trước giờ không dễ cứu người nhưng lần này bất kể chính tà đều hợp sức đối kháng, ông ta không thể làm ngơ được. Trong một phòng khác Vô Danh cũng đang vận khí trị thương. Nhờ hợp lực mới phá được kế của Tuyệt Vô Thần. May mà hàng hậu bối Trung Nguyên liều chết chiến đấu tới cùng. Ông chủ không sao chứ? Vô Danh từ từ mở mắt. Rất nguy hiểm, xin ông đừng đi. Phải đó, và lại thương thế của ông chưa lành, xin đừng ra khỏi thành. Thần nhi đâu? Cậu ấy đang giải xả tâm ấn ạ. Kiếm thần người ửng đỏ, một nguồn nội lực đang được đẩy vào cu thể anh ta. Chỉ thấy một luồng khí thoát ra từ tim anh ta, dấu bàn tay cũng phai dần. Tiểu tử, xem như ngươi mạng tốt, nếu không phải ta cả đời ngươi cũng không thoát khỏi xả tâm ấn này đâu, ha ha. Nhiếp Phong. Tuyệt Vô Thần trốn thoát anh ta không thể nằm yên. Anh ta tỉnh lại còn sớm hơn thần y dự đoán. Vừa tỉnh lại lập tức triển thân bỏ đi. Mọi thứ với anh ta đều lạ lẫm. Không, ngoài Tuyết Ẩm Đao. Phong đệ đi đâu? Vội vàng tới rồi vội vàng đi, không biết anh ta vội vã đi đâu. Đây cũng là điều Bộ Kinh Vân lo lắng. Bộ Gia Thôn. Nếu không phải tiền bối có kiến thức về kiếm hơn người, thì chỉ dựa vào kẻ có tư chất như tôi sẽ không bao giờ khai phong được kiếm này. Sau khi khai phong tuyệt thế hảo kiếm quả là bất phàm. Trung Mi, Ôn Nô hai người có thể nhắm mắt rồi.
Lãnh Yên chẳng hề quấy rầy Kinh Vân và Sở Sở, nhưng hai người chỉ nhìn nhau chẳng nói. Vân huynh, đây là những món huynh thích, bao giờ muội mới làm cho huynh ăn những món này lại được? Ta không biết. Câu nói dứt khoát này khiến Sở Sở rụng rời. Vân huynh, huynh đã từng hứa nếu lần này bình an trở về huynh sẽ cùng muội sống tới hết đời mà. Ta biết, nhưng lần này không đi không được, mà ta tin đây là lần cuối. Sở Sở mong muội hiểu cho ta. Huynh hãy bảo trọng. Nếu 1 năm nữa ta không về thì muội tìm cha khác cho con nhé. Vân huynh. Trước giờ Sở Sở cố nhịn không khóc là sợ Bộ Kinh Vân lo lắng, nhưng khi nghe Kinh Vân nói chuyến đi này nguy hiểm như vậy bất giác không kìm được nước mắt. Đừng khóc, sau khi ta đi muội phải kiên cường lên. Lãnh Yên cô thay tôi chăm sóc Sở Sở. Chủ nhân yên tâm, Lãnh Yên sẽ quan tâm đến Sở Sở. Được. Trước giờ kiếm nô hết sức trung thành, nay chính từ miệng Lãnh Yên nói ra như vậy, Kinh Vân hết sức yên tâm. Vậy thì tôi yên tâm rồi. Tạm biệt. Từ khi Tuyệt Thế Hảo Kiếm được khai phong, chủ nhân thay đổi không ít. Sư phụ. Xả tâm ấn lần này được giải trừ, đồ đệ quyết là một con người mới. Vậy sư phụ yên tâm rồi. Ông chủ đi cẩn thận. Các ông ở lại Trung Nguyên cũng phải cẩn thận đề phòng kẻ địch thừa cơ. Kịch một tiếng, Vô Danh đã ở trên thuyền. Bộ Kinh Vân đã đến rồi. Bộ thiếu hiệp, lần này cậu đi cùng công chủ, hy vọng hai người khải hoàn trở về. Bộ Kinh Vân sau khi chào những người có mặt xong dửng dưng đi lướt qua Kiếm Thần. Kinh Vân. Sở Sở đâu? Bộ Kinh Vân không trả lời, tiếp tục bước tới. Nhưng bỗng dưng anh ta dừng lại. Cô ấy ở Bộ Gia Thôn. Xin lỗi, tôi tới trễ. Được, người đã tới đủ, hãy mau cho thuyền đi. Đường xá xa xôi sao hai vị không nghỉ ngơi cùng ta đây đối ẩm. Thì ra người tiếp đón Vô Danh và Bộ Kinh Vân chính là Phá Quân. Phá Quân vốn đứng ở thế đối đầu với Vô Danh, từng vì muốn đánh bại Vô Danh mà bất chấp thủ đoạn. Bây giờ đây tại sao hai người lại đi cùng một thuyền, lần này Phá Quân lại dùng quỷ kế gì? Bộ Kinh Vân và Vô Danh sau cuộc đại chiến chưa một chút ngơi nghỉ đã vội khởi hành, rốt cuộc là vì chuyện gì? To be continued.